Chào cả nhà. Cà ri là một món ăn kết hợp với các loại rau củ như khoai lang, khoai cao, khoai tây, tạo ra một món ăn đa dạng và phong phú hương vị. Đặc biệt là được nấu từ gà ta thì càng hấp dẫn. Thịt gà ta thơm ngon kết hợp với các loại rau củ nhiều màu sắc, tạo nên một bữa ăn hấp dẫn và đầy đủ dinh dưỡng. Mời cả nhà vào bếp cùng mình làm món gà ta nấu cà ri nhé. Nguyên liệu cần chuẩn bị: một con gà ta khoảng 900 tới 1 kg, làm sạch và cắt thành từng miếng vừa ăn. Các loại củ đi kèm là 2 củ khoai lang, 2 củ khoai tây và nửa ký khoai cao gọt vỏ và cắt thành từng miếng. Nửa chén nước cốt dừa, 2 thìa bột cà ri, tỏi, hành tím, sả cắt khúc, nước mắm, ớt, muối hồng, tiêu đen, đường nâu, dầu ô liu và các nguyên liệu khác theo khẩu vị gia đình. Chuẩn bị: gà được ướp tỏi, hành, muối tiêu và bột cà ri, một ít nước mắm để cho thấm gia vị. Sau đó phi tỏi và sả cho thơm vàng, để thịt gà đã ướp gia vị vào xào cho thấm và săn thịt lại. Kế đến mình cho nước nóng vào lòng thịt gà nấu cho gà mềm và thấm gia vị. Tiếp đến cho các loại khoai vào để cho thấm. Để thêm 10 phút nữa, sau khi khoai đã mềm, cho nước cốt dừa vào và nêm nếm gia vị. Cho vừa ăn thì tắt bếp. Thưởng thức: dọn gà ta, nấu cà ri ra dĩa. Màu cà ri vàng óng ánh, quyện với các loại khoai, để vào một ít lá rau dăm, ớt. Thưởng thức món ăn cùng với bún hoặc bánh mì. Sự kết hợp độc đáo giữa thịt gà ta dai dai, khoai cao dẻo ngậy, khoai lang ngọt mềm, khoai tây thơm phức cùng với hương thơm mùi cà ri. Món này sẽ là một lựa chọn tuyệt vời cho bữa cơm gia đình. Chắc chắn rằng mọi thành viên sẽ thích thú và thưởng thức món thơm ngon này. Mời các bạn cùng thưởng thức món cà ri nấu gà ta cùng mình nhé. Đến đây chúng tôi xin kết thúc bài viết cà ri gà ta. Xin chào và hẹn gặp lại ở bếp Thanh Trà lần sau nhé.